Hi các bạn, đây là slime hàng mới về của mình. Thì slime này mình cũng bán với giá luôn, giá cũ á. Tại sao lại ra không được? Trời heo. Rồi mình ok. Các bạn đợi mình một xíu, mình đang chỉnh lại cái máy quay. Ok, đây là slime của mình. Bây giờ mình sẽ lấy slime lên nha. Wow, thì slime này vì mình bỏ trong tủ lạnh nó rất là mát. Mình cũng không biết nó có thể kéo dạng ra hay không. Không rồi, chắc mình bỏ trong tủ lạnh nó đông lại. Mà chơi slime này có cái mùi như dầu thơm rất là thơm. Vì mình có một cái sự cố, một cái slime cũ, nên là cái mùi vì mình làm để lâu á, cái tự nhiên nó bốc mùi lên. Nên trong khi mình đã rất kinh nghiệm rồi, là trong khi làm mình sẽ bỏ thêm một miếng dầu thơm như cho nó thơm. Đây, slime. Thì slime này mình bán với giá là 5.000. Còn rất là nhiều hàng mẫu mà. Thì mùi rất là thơm. Có mùi cực thơm luôn á. Mùi rất là thơm. Vì mình xịt dầu thơm. Để mình xíu nha. Ok, sẽ lắc nó lên. Mùi của slime nó rất là thơm. Thì mình cũng xịt rất là nhiều dầu thơm mà. Đây là cái chai dầu thơm mà mình sử dụng cho cái slime này. Slime của chúng ta cũng rất là đẹp. Mình cho nó đỏ một chút. Ok, thì mình cũng đã nói giá tiền của slime rồi. Slime không dịu lắm, nhưng mà các bạn muốn nó kéo giãn ra được đó, thì các bạn dùng một cái gì đó, các bạn lăn nó như nó là một cái bánh, làm bánh gì đó. Thì các bạn cầm lên thì các bạn sẽ thấy nó có một cái cảm giác. Mình sẽ lấy cái chai này mình lăn thử nha. Rồi để mình lắc đều nó lên. Ok, đã xong rồi. Bây giờ mình sẽ lăn thử nha. Giờ bây giờ mình sẽ cầm lên. Đó, giãn ra được rồi nè. Mình làm thì mình cũng không có biết nó gặp cái sự cố gì. Thì nó có một cái điểm trừ ở đây á, là các bạn chơi thì nó hơi bị rít tay. Mình cũng khuyên các bạn khi chơi slime của mình xong nên đi rửa tay thì tốt á. Rồi, và chào tạm biệt các bạn. Nhớ ủng hộ slime của mình nha. Và đây là màu số 3, màu tím. Bye bye.